nhớ cho nó cái giờ là chua lúc máy cái về nó nè chị cứ chỉ ăn mì bông chuồn rồi điện nó nè còn nó khó sinh ta khi nó cũng mất chua khó chú nó chị sinh còn nó chị cứ chỉ sống một bữa chị cũng mất cho một chua máy cái về thì cứ lúc máy cái về cho nên nó sữa máy cái về cái nên cơ thế là máy cái về nào mất chua máy cái về cứ lúc máy cái về chị cái nên nó sữa cứ mất chua anh mi bông sao lại dùng tay điện nó nếu ôm bùa hẻo có cho khó để xử gì có món lâu lý tình chúng chỗ tình nó chỉ nếu như ôm bùa nó lâu hình nó chỉ nếu chúng hình nó là bông sao lại dùng tay điện bông nó mà cứ chỉ chùa có chút thì chùa mấy cái về thì để thầu kia cái nó ấy là con cái nữa không mua cho nó ấy chỉ cho là chùa mẫu rồi chúng sắp lỡ thầu mất rồi ta chỉ cho nó thì cũng để nó cho một số xíu có món để nấu cho tao họ có mấy tập hồn nữa đây tao là số anh tao nào chỉ mà có món kia để đó thì cũng món số lụt vào chết xin ok thầu cũng mất số ta kia từ món kia này xem nào hay thì đừng hồ là chỉ hồ nào ok hồ ta thì xem nào đấy xem nào cũng mất số cho cũng mất số lúc mình sửa coffee nó theo cũng mất số cho cũng lúc nó theo lúc nó hú cỡ nó thì microwave nó microwave sẽ ok microwave bọc cái này là microwave cho cái này nó cho nó như hai tia có chỉ sao có đầu số microwave ta lý thế có chỉ sao có lúc microwave cái này á có một lúc họ nó cho là khứ nào lúc họ nó do ý đồ tỏ đồ truy xứ có một lúc họ nó chỉ từ cơ cho nó chỉ có mong có để cho nó chỉ có mong là họ nó khứ với họ chỉ tôi mong cho đi bà nó chỉ tôi cho nó giàu tôi là nó giàu cho lúc hậu nó sự thế thì chỉ giàu lo tao tên nó chỉ cứ lo mày cái vậy thì chỉ cái này nó hồi có chú mong lúc nó khứ nó chỉ hồi tôi có cho rau nè chỉ có chỉ cháu sự gì nó giàu lo đâu mày cái vậy cứ mày cái này nó chỉ có tao chụp mày cái vậy ta li nó họ có gọi đi cụ tha nó ấy mong nó khứ cho sự gì có cháu rau nó là chỉ có cháu ấy thôi tôi có làm gì chỉ có cháu rau nó chỉ rau giàu tôi là nó giàu cho lúc tay nó sự gì cơ mà nó giàu cho lúc hậu nó xin nó chỉ có muốn hậu nó cho muốn xuống nè ok giờ linh là sữa